Rồi, xin chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ quay một video về xử lý một cái ban lỗi của dòng Asus X507 UB ha, UB/UA. Men này thì khách xài bị vô nước và bị rỉ mạch rất là nhiều. Tôi cho các bạn xem một số hình ảnh về rỉ mạch nha. Giờ là tôi không có quay khi mà cái mạch bị rỉ. Thấy không? Đây các bạn. Đây là mạch rỉ rất là nhiều. Nước vào rỉ nguyên cái khu vực IC. Đây là IC của 1.01V đó. Thì sau khi mà tôi vệ sinh đó, thì các bạn thấy để ý đây nè, là sạch sẽ ha, nhưng mà có một số linh kiện nó còn bị gọi là gì, xấu đi. Bây giờ chúng ta sẽ mở máy cấp dòng lên thử. Giờ cái chui nguồn này nó lỏng ha, 0.1. Đây, khi xúc tốt lên 20V. Giờ đây các bạn thấy là 3 năm đều có ha. Khối 3 năm tất cả đều có. Rồi, nhưng mà kích nguồn không được. Đây là dòng men kích nguồn nằm trên bàn phím, nằm trên cái keyboard. Đây là chân số 3 nè, chân switch. Nếu mà những cái chân nào mà nằm trên bàn phím á, nó có một cái gọi là nó ngầm kế cái dắt mát này. Nói mát thì các bạn chỉ cần dùng que đồng hồ chúng ta chập hai lệnh lại thôi ha. Rồi ở đây tôi sẽ kích thử cho các bạn thấy. Chui này rất là lỏng. Okay. Không có nhúc nhích gì hết. Đây là 3V. Bạn thấy kích không nhúc nhích gì hết. Rồi, như vậy là khả năng nó bị rỉ cái khu vực mà chúng ta quan sát kỹ á. Nếu mà những cái main board nào mà khu vực nào nó rỉ á, là cái lỗi gây ra từ cái khu vực đó rất là lớn. Chúng ta phải xử lý triệt để đó. Ở đây chúng ta thấy quan sát kỹ xem, có một số IC nó bị rỉ rất là nhiều. Đây là con IC này rỉ rất là lên. Ở đây thì các bạn thấy ở đây nó có một cái con điện trở ha. Con điện trở nó bị đứt. Đó, nó bị đứt một cái chân luôn. Tất nhiên là khả năng là máy đang sử dụng cách làm nước vào, cho nên nó đánh luôn là con điện trở nó bị gọi là đứt chân.
Rồi, ok, tôi sẽ xem thử con chợ này là con gì ha. Ngay khu vực này thì chúng ta thấy là bên đây. Theo quan sát thì chúng ta để ý là nó sẽ từ cái chân số 9 của IC đi ra. Ở đây thì chúng ta lên đây số 9 quang chở PR8304. Ở đây thì R8304. Thì ra con này chính là con mở tần số. Lệnh ton của nó nói với lệnh nguồn đầu vào. Nguồn đầu vào chúng ta. Đây lệnh ton. Thì đương nhiên là khi đứt ở đây thì chắc chắn một điều là IC chúng ta sẽ không hoạt động. Cũng có khả năng là cái mạch này không hoạt động là chúng ta không kích được nguồn. Nhiều vấn đề mà mainboard nó thực tế chúng ta sửa nó khác rất là nhiều so với lý thuyết. Thì lý thuyết chúng ta là cũng phải gọi là đó là cái nền tảng chúng ta cũng cần phải hiểu rõ ha, nắm vững đó. Rồi con này là 620 kg. Bây giờ tôi sẽ tìm một con chở rồi ra đi. Cái này là đứt trăng luôn nha các bạn. Đứt trăng. Bây giờ cái mạch này chúng ta xem thử. Đứt mạch bên đây, tất nhiên là từ cái mạch AC bắt vào. Đi từ bên đây qua. Buộc chúng ta phải câu dây này. Mạch này là mạch đi về. Cái số 9 là lệnh ton Vin, nguồn đầu vào. Nguồn đầu vào đi từ con phép đó qua. Có khả năng chúng ta sẽ câu hai đầu tủ thôi. Rồi bây giờ chúng ta phải tìm được con chở 620 kg. Rồi các bạn để tôi tìm ha. Rồi ok, bây giờ tôi đã tìm xong một con điện trở. Giờ do điện trở là 620 kg hiếm, cho nên là chúng ta có thể là thay thế 100 kg hoặc là 300 kg cũng được nha các bạn. Rồi ở đây thì tôi đã thay một con chở vào rồi. Giờ vấn đề đây là nguồn thứ cấp, cho nên là chúng ta thay đó thôi. Bây giờ cái quan trọng nhất là cái trường hợp kích nguồn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cắm nguồn vào và chúng ta sẽ kiểm tra. Thì đối với dòng men có schema, những dòng men mà asset đó nó sẽ có cái việc encoder, hoặc là chúng ta sẽ dựa vào cái trình tự xuất hiện các khối nguồn đó là cái người ta có thường gọi là cái trạng thái từ S5 đến S0. Thì ở đây mỗi một cái schema tùy theo hãng sản xuất có cho chúng ta được cái trạng thái đó hay không. Ở đây phần cuối gần cuối trang, đối với dòng men asset này, đây là cái trạng thái hay gọi là cái trình tự xuất hiện đó các khối nguồn trên mainboard laptop dòng asset đây. Thì khi nãy là chúng ta đo là thấy là có 3V 5V cấp trước rồi 12V set, nó giống như là khối nâng áp trong dòng main Dell vậy đó, thì chắc chắn sẽ có khối này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến cái bước đó là bước số 4, đó là cái bước là phi CH to S, tất nhiên là giao tiếp tín hiệu giao tiếp giữa phi CH và con SIO chúng ta. Thì đây cái thời gian của nó là 20 ms, tất nhiên là cái độ trễ đó các bạn, độ trễ của nó. Ở đây chúng ta sẽ tìm mi
trên cái board view thì các bạn nhớ là khi mà chúng ta tìm lệnh thì chúng ta tìm cái liên kết, còn mà chúng ta tìm về cái linh kiện đó thì chúng ta chọn là tìm thành phần ha. Ở đây tôi chọn lệnh thì tôi chọn là liên kết. Ở đây có mi sub gạch r, tôi viết nói tắt cho nó nhanh. Thì chúng ta tìm đây đó là nó liên quan đến là con CPU dán. Thì các bạn thấy cái chân của nó chính là chân 420 nha, 420. Ở đây là CPU chúng ta có là tổng cộng là 725 pin, 25 chân đó. 25 chân bao gồm cả chip nam và CPU dán. Không, nó tới mấy ngàn chân là các bạn, 1.000 mấy trăm chân là. Rồi chúng ta quay lại cái vấn đề là submi sát ha. Chúng ta đo thì không thể nào đo trong siêu dán được, thì buộc chúng ta phải đo quang trở. Bạn thấy quang trở nằm ngay khu vực đó là bên dưới của siêu. Đây, mi sub. Một QMS ngay vị trí đây, chúng ta cắm nguồn vào cái đà. Rồi, chính là cầu trở đó các bạn. Rồi, ở đây chúng ta bật máy cấp dòng. Rồi, ok. Chúng đo ở đây đó là ngay cái vị trí này. Chỉ có là không áp. Xin lỗi, chưa có đường vào. Chuông nguồn này nó hơi lỏng. Rồi, ok được rồi. Các bạn thấy là nó có 2V2 bất thường ha. 2V2 là bất thường. Bây giờ chúng ta tắt đi, chúng ta đo trở kháng. Chuẩn của nó phải là 3V3 ha. Chuẩn phải 3V3. Chúng ta đo trở kháng nó lại như đây. 650 ohm. Bình thường, trở kháng bình thường. Vậy là khả năng siêu của chúng ta có vấn đề đó. Rồi, tiếp tục. Chúng ta sẽ đo thêm một lệnh để chúng ta khẳng định siêu có bị trục trặc hay không nha. Đây, các bạn thấy đây. Qua cái trình tự. Ở đây chúng ta đo thêm đó là lệnh là 3V sub, 3V set, real, EGD. Đang vào 3V set. Ngay vị trí của SIO đi qua con tụ. Rồi, chúng ta đo trở kháng ngay IO cái đã. Coi có bình thường hay không. Rồi, 440 ohm bình thường. Mở máy cấp dòng lên. Đó. Các bạn thấy ở đây nó chỉ là có là nhiêu? Là 0.1. Tất nhiên có vấn đề. Bây giờ chúng ta tắt máy cấp dòng đi. Khả năng là CPU dán có vấn đề. Bởi vì sao? Bởi vì là PCH dòng sau này nó sẽ tích hợp trong CPU dán chúng ta. Rồi bây giờ chúng ta sẽ gỡ siêu ra xem. Thì cái hình ảnh mà tôi chụp cho các bạn đầu video đó là những cái khu vực mà bị nước vào rất là nhiều ha. Ngay khu vực mà 1.0 vset nó bị rỉ đó, và đứt con trở chúng ta vừa nói xong. Rồi chúng ta sẽ vệ sinh. Các bạn nhớ là khi chúng ta vệ sinh siêu dán á, chip dán đó, thì các bạn nhớ là dùng khăn giấy ha. Chúng ta không nên dùng bông gòn hay là những cái vật cứng lao trên cái mặt kính ha. Bởi vì nhà sản xuất
CPU Intel, cái mặt người ta sẽ vẽ lên mặt kính là bằng laser, cho nên nếu mặt kính chúng ta có chày hay là có bị mẻ thì nó sẽ mất cái giá trị, và do là con chip chúng ta không thể nào cứu chữa giãn được. Vì sao những cái người ta thanh lý những cái vấn đề mà về mainboard đó, khi mà chúng ta có bị mẻ mặt kính thì người ta sẽ thu rất là rẻ, bởi vì nó không còn sử dụng được nữa, không còn tái chế được nữa. Đó, cho nên là chúng ta nên cẩn thận ha. Rồi tôi thấy có nước, bây giờ tôi sẽ vệ sinh lại thử nha. Các bạn thấy có vấn đề nha, máy này do nước vào ngay khu vực của CPU đó, nước rất là nhiều. Quá nhiều, quên để ý vấn đề này. Chúng ta cứ vệ sinh thử nha, nếu không được thì chúng ta tiến hành hấp lại thôi. Cho xăng thơm vào để rửa đi những cái nước. Các bạn cho nhiệt độ 200, gió maximum. Chúng ta thổi vào những cái chân, những cái khe mà giữa CPU dán và chân chì của CPU đấy. Rồi chúng ta đợi nguội xíu nha. Rồi ok, bây giờ chúng ta sẽ cắm nguồn đó lại thôi, có khi may mắn là nó sẽ hoạt động luôn. Chui nguồn chúng ta hơi lỏng. Không 0.7, 0.8 vẫn 2/2, không được rồi. Nguồn kích thì có rồi, cái này phải tiến hành hấp lại thôi các bạn. Rồi các bạn lại tôi hấp chip thử nha.